Năm 2024, Trung Quốc lần đầu công khai hệ thống phòng thủ được giữ kín gần 3 thập kỷ, HQ-19. Ngay lập tức, giới quân sự quốc tế xôn xao bởi những thông số vượt xa kỳ vọng, khả năng đánh chặn mục tiêu ở độ cao 150 km, tốc độ bay Mach 67 và phạm vi đối phó lên đến 3.000 km. Điều đáng chú ý hơn, HQ-19 không chỉ nhắm vào tên lửa đạn đạo hay vũ khí siêu thanh, mà còn được cho là có thể bắn hạ cả vệ tinh quỹ đạo thấp năng lực khiến Washington đặc biệt dè chừng. Khi HQ-19 xuất hiện tại triển lãm hàng không Chu Hải tháng 11 năm 2024, đó không chỉ là màn ra mắt đơn thuần, mà là lời khẳng định rằng Trung Quốc đã tự tạo ra một lá chắn tầm cao đủ sức khiến các đối thủ phải dè chừng. Thế nhưng đằng sau những con số ấn tượng ấy vẫn là hàng loạt câu hỏi, nó mạnh đến đâu? Đã triển khai bao nhiêu? Và liệu nó có đủ sức cản được các đòn tấn công hiện đại của Mỹ? Nếu bạn muốn tiếp tục khám phá toàn bộ sức mạnh thực sự của HQ-19, đừng quên nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ những phân tích tiếp theo. Hệ thống phòng thủ HQ-19 không phải là sản phẩm xuất hiện một cách đột ngột, mà là kết quả của quá trình nghiên cứu kéo dài gần 3 thập kỷ. Bắt đầu từ giữa những năm 1990 khi Trung Quốc bắt đầu nhận thấy sự cần thiết của một lớp phòng thủ tầm cao độc lập. Đây là thời điểm công nghệ phòng thủ tên lửa trên thế giới đang thay đổi nhanh chóng, và Trung Quốc, dù chưa có nhiều nền tảng, vẫn muốn theo kịp xu hướng chung. Sự kiện này đã thúc đẩy nước này khởi động một chương trình tuyệt mật có tên Chương trình 19, với nhiệm vụ đặt nền móng cho các hệ thống đánh chặn chiến lược thế hệ mới. Viện nghiên cứu số 2 thuộc Tập đoàn Công nghiệp Hàng không Vũ trụ Trung Quốc được chọn làm đơn vị phát triển chính, chịu trách nhiệm từ thiết kế động cơ, thuật toán dẫn đường đến hoàn thiện cơ sở kỹ thuật của toàn bộ hệ thống. Đến cuối những năm 1990, các bản thiết kế đầu tiên của HQ-19 đã được hoàn thiện ở mức lý thuyết. Đây là giai đoạn quan trọng bởi Trung Quốc phải xây dựng mọi thứ từ đầu, công nghệ đẩy cho tên lửa tầm cao, vật liệu chịu nhiệt, đầu dò hồng ngoại, radar dẫn đường và toàn bộ hệ thống điều khiển đánh chặn. Năm 1999 đánh dấu bước ngoặt đầu tiên khi Trung Quốc tiến hành vụ phóng thử nghiệm liên quan đến HQ-19 tại một địa điểm bí mật. Dù không công bố, giới phân tích tin rằng đây là thử nghiệm bước đầu nhằm đánh giá khả năng tăng tốc và độ ổn định của cấu trúc tên lửa, chứ chưa phải một mô hình hoàn chỉnh. Bước sang đầu thập niên 2000, Trung Quốc liên tục thực hiện nhiều đợt thử nghiệm nhằm tinh chỉnh từng thành phần của HQ-19. Các nguồn tin nước ngoài thời điểm đó thường nhắc đến những vụ phóng tên lửa có quỹ đạo bất thường, cho thấy Trung Quốc đang kiểm tra khả năng điều khiển bay và hiệu suất của tầng đầy. Thời kỳ này cũng là lúc Trung Quốc thử nghiệm các thiết bị dẫn đường mới, bao gồm radar chủ động và công nghệ cảm biến hồng ngoại. Một số thử nghiệm có thể đã thất bại, nhưng chính chuỗi thử nghiệm liên tục này giúp Trung Quốc rút ra nhiều dữ liệu quan trọng để tiếp tục cải tiến hệ thống. Mặc dù sự xuất hiện của các hệ thống phòng thủ tiên tiến như THAAD của Mỹ có tác động nhất định đến định hướng công nghệ của Trung Quốc, HQ-19 vẫn chủ yếu được phát triển dựa trên nhu cầu nội tại của PLA về một hệ thống đánh chặn tầm cao. Trong suốt những năm sau đó, Trung Quốc tiếp tục âm thầm hoàn thiện HQ-19 mà không công bố bất kỳ thông tin chính thức nào. Điều này khiến nhiều quốc gia cho rằng Trung Quốc có thể đã thử nghiệm các thành phần đánh chặn ở tầng khí quyển cao nhiều hơn những gì họ thừa nhận. Đến khoảng năm 2014, nhiều báo cáo quốc tế bắt đầu cho rằng Trung Quốc đã đưa HQ-19 vào sản xuất quy mô lớn. Dù không ai biết chính xác số lượng, sự mở rộng công suất tại một số nhà máy thuộc CASIC cho thấy họ đã chuẩn bị cho việc trang bị HQ-19 vào lực lượng phòng không, phòng thủ tên lửa PLA. Giai đoạn 2015 đến 2019 được xem là thời điểm HQ-19 bắt đầu được biên chế thực tế vào quân đội. Một bài báo trên Giải phóng Quân báo năm 2017 từng khiến giới quan sát tin rằng tiểu đoàn HQ-19 đầu tiên đã chính thức được đưa vào trực chiến. Một số hoạt động diễn tập trong giai đoạn này, dù không hé lộ trực tiếp HQ-19, nhưng cho thấy sự xuất hiện của các hệ thống phòng thủ tầm cao chưa từng được công khai trước đó. PLA vẫn giữ thái độ im lặng, tuy nhiên các dấu hiệu kỹ thuật và tổ chức biên chế trong giai đoạn này khiến nhiều người tin rằng HQ-19 đã âm thầm hoạt động trong nhiều năm trước khi được công khai. Bước ngoặt lớn tiếp theo diễn ra vào tháng 3 năm 2024 khi Trung Quốc lần đầu trình diễn công khai bệ phóng tự hành của HQ-19. Đây là sự kiện đặc biệt quan trọng vì đánh dấu lần đầu tiên công chúng được nhìn thấy hình dạng thật của một phần hệ thống vốn được giữ bí mật trong suốt nhiều năm. Hình ảnh bệ phóng với 2 cụm 6 ống phóng ngay lập tức thu hút sự chú ý và trở thành tâm điểm thảo luận của giới quân sự quốc tế. Việc Trung Quốc lựa chọn thời điểm này để công khai không phải ngẫu nhiên, mà thể hiện rằng HQ-19 đã đạt mức độ trưởng thành đủ để sẵn sàng xuất hiện trước thế giới. Đỉnh điểm của sự kiện công khai diễn ra vào tháng 11 năm 2024 tại triển lãm hàng không Chu Hải. HQ-19 trở thành một trong những hệ thống gây chú ý nhất, dù chỉ một phần của nó được trưng bày. Việc xuất hiện tại một sự kiện quân sự cấp quốc gia như Chu Hải đã chính thức xác nhận rằng HQ-19 không còn là dự án thử nghiệm, mà là một khí tài phòng thủ thực sự đang nằm trong biên chế PLA. Đây là thời điểm giới phân tích có cái nhìn rõ ràng hơn về quy mô và mức độ hoàn thiện của hệ thống, dù phần lớn thông số kỹ thuật vẫn được giữ kín tuyệt đối. Sự xuất hiện của HQ-19 tại đây được xem như lời khẳng định rõ ràng rằng Trung Quốc đã bước vào nhóm ít quốc gia có khả năng phát triển hệ thống đánh chặn tầm cao hiện đại. Cho đến nay, bối cảnh phát triển của HQ-19 vẫn còn nhiều chi tiết chưa được Trung Quốc công bố. Tuy nhiên, những mốc thời gian từ giữa những năm 1990 đến lúc công khai năm 2024 cho thấy một lộ trình nghiên cứu dài hơi,
thận trọng và đầy tính chiến lược. Việc HQ-19 trải qua gần 3 thập kỷ phát triển chứng minh đây không chỉ là nỗ lực công nghệ đơn thuần, mà còn là một phần trong quá trình hiện đại hóa lực lượng phòng không, phòng thủ tên lửa của Trung Quốc. Khi tìm hiểu cấu trúc kỹ thuật của HQ-19, điều dễ nhận thấy nhất là hệ thống này được xây dựng như một tổ hợp đánh chặn tầm cao hoàn chỉnh, kết hợp từ xe phóng, tên lửa, radar, hệ thống điều khiển đến mạng lưới cảnh báo sớm. Toàn bộ thiết kế của HQ-19 thể hiện rõ tư duy của Trung Quốc trong việc tạo ra một lớp phòng thủ chiến lược có thể hoạt động ở độ cao lớn, chống lại các mối đe dọa có tốc độ cực cao và quỹ đạo phức tạp. Ở góc độ này, HQ-19 không chỉ là bản sao của bất kỳ hệ thống nào, mà có nhiều yếu tố được thiết kế riêng theo điều kiện công nghiệp và kinh nghiệm tác chiến của Trung Quốc. Trung tâm của tổ hợp HQ-19 là xe phóng tự hành đặt trên khung gầm 4 trục với thân xe được gia cường để chịu tải nặng và đảm bảo ổn định khi triển khai trong điều kiện dã chiến. Thiết kế đầu xe dạng phẳng giúp tối ưu không gian cho hệ thống điều khiển và liên lạc, đồng thời tạo điều kiện cho việc bảo trì nhanh. Khoang giữa là nơi bố trí thiết bị điện tử, hệ thống nguồn, module điều khiển và các bộ xử lý thông tin. Khu vực này đóng vai trò như bộ não tiền tuyến, chịu trách nhiệm tiếp nhận lệnh bắn từ sở chỉ huy và tính toán thông số phóng trong thời gian rất ngắn. Ở phía sau, hai cụm ống phóng gồm 12 ống được lắp đặt thành dạng song song. Mỗi ống phóng có đường kính khoảng 50 cm và chiều dài trên 7 m, phù hợp với kích thước tên lửa tầm cao 2 tầng. Khi vào vị trí sẵn sàng chiến đấu, bệ phóng được nâng lên bằng hệ thống thủy lực, đưa các ống phóng lên gần tư thế thẳng đứng. Phương án phóng lạnh được sử dụng giúp tên lửa được đẩy ra khỏi ống bằng áp suất trước khi động cơ khởi động, giảm thiểu căng thẳng nhiệt lên ống phóng và gia tăng tuổi thọ sử dụng. Tên lửa HQ-19 là thành phần thể hiện rõ nhất sự nâng cấp công nghệ của Trung Quốc trong lĩnh vực đánh chặn ở độ cao lớn. Thân tên lửa làm từ vật liệu sợi carbon kết hợp composite titan, vừa nhẹ vừa đủ bền để chịu được lực kéo và ma sát cực lớn trong giai đoạn tăng tốc. Nhờ kết cấu này, tên lửa có thể đạt tốc độ Mach 6 đến 7, yếu tố cần thiết để bắt kịp các mục tiêu di chuyển với tốc độ vài km mỗi giây. Chiều dài tên lửa được ước tính khoảng 5,8 đến 6 m, cho phép bố trí 2 tầng động cơ nhiên liệu rắn. Loại nhiên liệu được sử dụng là N15B với tỷ lệ năng lượng cao, xung lực riêng khoảng 260 m trên giây. Điều này cho phép tên lửa tăng tốc rất nhanh ngay khi khởi động, đủ để rút ngắn thời gian tiếp cận mục tiêu trong pha giữa và pha cuối. Điểm đặc biệt trong cấu trúc đánh chặn của HQ-19 nằm ở đầu giò và cơ chế tiêu diệt mục tiêu. Trung Quốc áp dụng phương pháp loại bỏ mục tiêu bằng động năng, nghĩa là thay vì dùng thuốc nổ, tên lửa sẽ dùng chính vận tốc của nó để va chạm trực tiếp vào mục tiêu. Điều này đòi hỏi độ chính xác cực cao, với sai số phải ở mức vài chục cm dù mục tiêu đang lao xuống với tốc độ siêu thanh. Để làm được điều này, HQ-19 sử dụng hệ thống dẫn đường hỗn hợp gồm radar chủ động và đầu giò hồng ngoại. Radar cho phép khóa mục tiêu từ xa trong điều kiện nhiễu mạnh, trong khi đầu giò hồng ngoại đảm nhiệm vai trò tinh chỉnh đường bay trong quãng đường cuối cùng, khi mục tiêu sắp tái nhập khí quyển và phát ra lượng nhiệt lớn. Đây là cách tiếp cận tương tự các hệ thống đánh chặn của Mỹ, vốn đòi hỏi công nghệ cảm biến rất tinh vi. Tầm bắn của HQ-19 theo nhiều nguồn đánh giá nằm trong khoảng 450 đến 500 km, trong khi độ cao đánh chặn có thể lên đến 150 km. Điều này giúp HQ-19 hoạt động ở ranh giới giữa không gian và tầng khí quyển, nơi quỹ đạo mục tiêu trở nên khó dự đoán hơn. Khả năng này giải thích vì sao HQ-19 được nhắc đến như một trong những hệ thống hiếm hoi của Trung Quốc có thể đối phó với các đầu đạn tái nhập tốc độ cao hoặc vũ khí siêu thanh. Hơn nữa, HQ-19 còn được cho là có thể đánh chặn mục tiêu ở tầm xa tới 3.000 km trong một số tình huống đặc biệt, bao gồm cả các loại tên lửa đạn đạo tầm trung và tầm xa. Việc hệ thống có khả năng theo dõi và đánh chặn mục tiêu thuộc nhiều lớp quỹ đạo cho thấy nó được thiết kế để xử lý những mối đe dọa vượt xa phạm vi của các hệ thống phòng không thông thường. Một phần quan trọng của HQ-19 là radar Type 610A. Được mô tả như một radar mảng pha mạnh có khả năng phát hiện mục tiêu khí động học và đạn đạo ở khoảng cách 3.500 đến 4.000 km. Radar này có thể theo dõi nhiều mục tiêu cùng lúc, cung cấp dữ liệu thời gian thực cho sở chỉ huy và tính toán quỹ đạo đánh chặn với độ chính xác cao. Các chuyên gia tin rằng Type 610A sử dụng công nghệ mảng pha chủ động AESA, cho phép quét đa hướng nhanh, khả năng chống nhiễu mạnh và duy trì độ chính xác khi theo dõi mục tiêu tốc độ cao. Mặc dù Trung Quốc chưa công bố chi tiết, nhưng cấu hình radar này đủ để nâng HQ-19 lên tầm một hệ thống phòng thủ chiến lược. Việc so sánh với công nghệ của Mỹ là điều không thể tránh khỏi, dù yếu tố này chỉ nên xem như tham chiếu nhẹ. Về mặt kiến trúc, HQ-19 gần với hệ thống THAAD của Mỹ, đặc biệt trong việc đánh chặn mục tiêu ở độ cao lớn và sử dụng cơ chế Hit-to-Kill. Tuy nhiên, HQ-19 được tích hợp sâu hơn với các hệ thống phòng không nội địa của Trung Quốc, tạo thành mạng lưới đánh chặn nhiều tầng. Điều này cho phép Trung Quốc xây dựng một hệ thống phòng thủ tương đối linh hoạt và phù hợp với chiến lược tác chiến của họ, thay vì sao chép hoàn toàn mô hình phương Tây. Tổng thể, HQ-19 là sự kết hợp giữa khả năng cơ động, công nghệ cảm biến hiện đại, thuật toán dẫn đường tinh vi và năng lực đánh chặn ở tầng cao, tạo thành một trong những hệ thống phòng thủ tên lửa hiện đại nhất mà Trung Quốc từng phát triển. Phân tích cấu trúc của HQ-19 cho thấy Trung Quốc không chỉ muốn sở hữu một hệ thống phòng không mạnh, mà còn mong muốn đạt được khả năng kiểm soát không gian gần, nơi nhiều hoạt động trinh sát và tên lửa hiện đại của các cường quốc diễn ra.
Đây chính là nền tảng khiến HQ-19 trở thành một phần quan trọng trong chiến lược phòng thủ tên lửa tầm cao của Trung Quốc. Khi hệ thống HQ-19 bắt đầu được nhắc đến nhiều hơn trong các báo cáo quốc phòng, giới phân tích quốc tế nhanh chóng nhìn thấy rằng đây không chỉ là một khí tài phòng không độc lập, mà là một mắt xích quan trọng trong kiến trúc phòng thủ nhiều tầng mà Trung Quốc đang xây dựng. Trong hệ thống này, HQ-19 nằm ở tầng cao nhất, đảm nhiệm nhiệm vụ đánh chặn các mục tiêu ở độ cao lớn và phạm vi xa, nơi những hệ thống thông thường như HQ-9 hoặc HQ-22 không thể vươn tới. Vai trò này khiến HQ-19 trở thành thành phần trọng yếu trong chiến lược phòng không, phòng thủ tên lửa của BA, nhất là trong bối cảnh các mối đe dọa từ tên lửa đạn đạo, vũ khí siêu thanh và vệ tinh do thám ngày càng gia tăng. Một trong những yếu tố khiến HQ-19 được đánh giá cao là khả năng tấn công nhiều dạng mục tiêu khí động học khác nhau. Trong phạm vi trung bình và xa, HQ-19 có thể đối phó với máy bay chiến đấu tầm cao, trực thăng vũ trang, tên lửa hành trình tốc độ cao và các máy bay giám sát chiến lược. Điều này giúp Trung Quốc mở rộng năng lực phòng thủ ở tầng không phận mà nhiều hệ thống tên lửa đất đối không truyền thống thường gặp hạn chế. Trong trường hợp đối phương triển khai các phương tiện tấn công đường không ở độ cao lớn, HQ-19 có thể đóng vai trò như lớp chốt chặn quan trọng, đảm bảo không phận được kiểm soát ngay từ giai đoạn đầu của cuộc xung đột. Điểm mạnh nổi bật hơn của HQ-19 là khả năng đánh chặn các mục tiêu đạn đạo. Nhiều nguồn tin cho rằng hệ thống này có thể tiêu diệt đầu đạn của tên lửa chiến thuật, tên lửa đạn đạo tầm ngắn và tầm trung, thậm chí cả những đầu đạn đang tái nhập khí quyển với tốc độ lên tới vài km mỗi giây. Đây là nhiệm vụ cực kỳ phức tạp vì đòi hỏi hệ thống phải theo dõi quỹ đạo parabol tốc độ cao, tính toán điểm va chạm chính xác và điều chỉnh đường bay của tên lửa đánh chặn trong thời gian rất ngắn. Khả năng này cho thấy HQ-19 được phát triển theo hướng thích ứng với các mối đe dọa hiện đại, đặc biệt là trong môi trường mà các quốc gia sở hữu tên lửa tầm trung đang gia tăng năng lực răn đe. Một yếu tố khác khiến HQ-19 trở nên đặc biệt là khả năng đối phó vệ tinh quỹ đạo thấp. Trung Quốc từng thực hiện một số thử nghiệm được cho là nhằm bắn hạ vệ tinh cũ, và nhiều chuyên gia cho rằng HQ-19 hoặc phiên bản biến thể của nó đã tham gia vào các cuộc thử nghiệm đó. Với độ cao đánh chặn 150 km và tốc độ tiếp cận rất lớn, tên lửa của HQ-19 hoàn toàn có thể chạm tới quỹ đạo thấp, nơi đặt nhiều vệ tinh trinh sát, định vị và liên lạc của các quốc gia lớn. Nếu điều này là sự thật, HQ-19 không chỉ là hệ thống phòng thủ tên lửa đơn thuần, mà còn là một phần trong năng lực chống vệ tinh của Trung Quốc, góp phần củng cố khả năng tác chiến không gian và làm giảm sự phụ thuộc của đối phương vào mắt xích vệ tinh trong chiến tranh hiện đại. Tuy nhiên, điều làm HQ-19 trở nên khó đánh giá nhất chính là mức độ bí mật xung quanh nó. Trung Quốc luôn giữ kín hầu hết thông số quan trọng của HQ-19, từ số lượng biên chế, khu vực triển khai cho đến phiên bản radar đi kèm. Các cuộc triển lãm như triển lãm hàng không Chu Hải chỉ trưng bày những thành phần cơ bản, không đủ để đưa ra đánh giá toàn diện. Ngay cả những hình ảnh tên lửa được công bố cũng không chắc chắn về độ xác thực, khiến các chuyên gia quốc tế phải dựa nhiều vào suy đoán hơn là dữ liệu chính thức. Phần lớn những gì được biết đến về HQ-19 đều đến từ phân tích quỹ đạo các vụ thử nghiệm, mô phỏng từ vệ tinh và thông tin không chính thức. Trong bối cảnh đó, nhiều đánh giá từ nước ngoài đặt câu hỏi liệu HQ-19 có thể sánh ngang với các hệ thống phòng thủ tiên tiến như THAAD hay S-500 hay không. Một số chuyên gia cho rằng HQ-19 đã vươn tới mức độ tương đương THAAD về khả năng đánh chặn tầm cao và tốc độ tiếp cận mục tiêu. Một số khác nhận định HQ-19 vượt trội hơn ở khả năng đánh chặn vệ tinh, dù chưa được xác nhận. Ngược lại, cũng có quan điểm thận trọng cho rằng HQ-19 vẫn cần thêm thời gian để chứng minh hiệu quả trong thực chiến, vì hầu hết dữ liệu hiện có đều chỉ dừng ở mức lý thuyết và thử nghiệm. Sự thiếu minh bạch từ phía Trung Quốc chính là lý do khiến các đánh giá về HQ-19 luôn mang tính tranh luận. Nhìn rộng hơn, sự xuất hiện của HQ-19 còn mang ý nghĩa chiến lược trong bối cảnh cạnh tranh công nghệ quân sự giữa các cường quốc. Dù yếu tố Mỹ không phải chủ đề chính trong thiết kế HQ-19, nhưng rõ ràng sự phát triển của các hệ thống phòng thủ tầm cao như THAAD, cùng việc Mỹ tăng cường hiện diện quân sự ở Thái Bình Dương, đã gián tiếp ảnh hưởng đến định hướng công nghệ của Trung Quốc. Khả năng đánh chặn tên lửa tầm trung, đối phó vũ khí siêu thanh và bảo vệ không gian gần là những năng lực mà Trung Quốc coi là cần thiết để bảo đảm an ninh chiến lược lâu dài. HQ-19 vì vậy không chỉ là một hệ thống phòng thủ, mà còn là biểu tượng cho nỗ lực hiện đại hóa lực lượng phòng thủ tên lửa của Trung Quốc. Chính vì những bí mật và năng lực khó dự đoán này, HQ-19 được xem như một trong những hệ thống phòng thủ khiến đối thủ khó xác định được toàn bộ khả năng thật sự. Nó đóng vai trò như lớp bảo vệ cuối cùng ở độ cao lớn, hỗ trợ các hệ thống tầm trung và tầm thấp của Trung Quốc tạo thành một mạng lưới phòng thủ nhiều tầng. Việc đánh giá đúng HQ-19 là điều không dễ dàng, và đó cũng chính là lợi thế lớn nhất của hệ thống, khả năng tạo ra sự mơ hồ chiến lược, khiến đối thủ phải dè chừng trong mọi tính toán tấn công. Khi nhìn lại toàn bộ quá trình hình thành, phát triển và công khai của HQ-19, có thể thấy rằng đây không chỉ là một hệ thống phòng thủ tên lửa đơn thuần, mà là kết quả của một chiến lược dài hơi được Trung Quốc theo đuổi trong gần 3 thập kỷ. Từ những bước thử nghiệm ban đầu vào cuối thập niên 1990, đến những lần tinh chỉnh phức tạp trong những năm 2000 và việc đưa vào biên chế từ 2015 đến 2019, HQ-19 phản ánh rõ tham vọng của Trung Quốc trong việc mở rộng năng lực phòng thủ tầm cao, nhằm đối phó với các mối đe dọa ngày càng đa dạng trên không gian gần và tầng khí quyển cao.
Sự kiện HQ-19 xuất hiện công khai vào năm 2024, đặc biệt tại triển lãm hàng không Chu Hải, là dấu mốc xác nhận rằng hệ thống này đã bước vào giai đoạn trưởng thành và sẵn sàng cho các nhiệm vụ tác chiến thực tế. Điểm đáng chú ý nhất ở HQ-19 không nằm ở một con số cụ thể nào, mà ở cách nó kết hợp nhiều công nghệ hiện đại thành một tổ hợp đánh chặn tầm cao hoàn chỉnh. Khả năng đạt độ cao 150 km, tốc độ tiếp cận Mach 67, cơ chế dẫn đường hỗn hợp sử dụng radar và hồng ngoại, cùng phương pháp tiêu diệt bằng động năng là những yếu tố cho thấy HQ-19 đã vượt ra khỏi cấu trúc quen thuộc của các hệ thống phòng không truyền thống. Hơn thế nữa, hệ thống radar mảng pha Type 610A với khả năng theo dõi mục tiêu ở khoảng cách lên đến 3.500 đến 4.000 km cho phép HQ-19 hoạt động gắn liền với mạng lưới cảnh báo sớm của Trung Quốc. Điều này giúp hệ thống không chỉ đánh chặn mục tiêu ở tầng cao mà còn đóng vai trò trong việc kiểm soát không gian gần, nơi ngày càng trở thành vùng cạnh tranh chiến lược của các cường quốc. Trong các đánh giá chiến lược hiện nay, HQ-19 thường được so sánh với những hệ thống tầm cao tiên tiến trên thế giới. Dù việc so sánh cần thận trọng vì Trung Quốc giữ bí mật phần lớn thông số, nhưng rõ ràng HQ-19 đang đứng trong cùng nhóm công nghệ với những hệ thống đánh chặn hiện đại như THAAD. Khả năng đánh chặn đầu đạn tái nhập khí quyển, xử lý mục tiêu ở quỹ đạo phức tạp và đối phó với vũ khí siêu thanh giúp HQ-19 trở thành một lớp phòng thủ quan trọng trong chiến lược phòng thủ không gian của Trung Quốc. Bên cạnh đó, khả năng tiềm tàng trong việc tấn công vệ tinh quỹ đạo thấp khiến hệ thống này trở thành một thành phần đáng chú ý trong bối cảnh chiến tranh hiện đại ngày càng mở rộng lên không gian vũ trụ. Tuy vậy, điều khiến HQ-19 được quan tâm nhiều hơn chính là sự mơ hồ mà Trung Quốc chủ động duy trì xung quanh nó. Không có thông tin về số lượng, không có số liệu công khai về phạm vi triển khai và không có dữ liệu thực chiến để xác thực toàn bộ hiệu suất kỹ thuật. Chính sự thiếu minh bạch này tạo ra một khoảng trống mà giới phân tích quốc tế buộc phải lấp đầy bằng suy đoán, và cũng khiến HQ-19 trở thành một công cụ răn đe chiến lược theo đúng nghĩa. Khi đối thủ không thể xác định toàn bộ khả năng của hệ thống phòng thủ, họ sẽ buộc phải tính toán thận trọng hơn trong bất kỳ hoạt động quân sự nào liên quan đến khu vực mà hệ thống đó bảo vệ. Có thể nói, HQ-19 là minh chứng rõ nhất cho bước tiến của Trung Quốc trong lĩnh vực phòng thủ tên lửa tầm cao. Dù còn nhiều bí ẩn, hệ thống này vẫn thể hiện vai trò quan trọng trong việc bảo vệ không phận, không gian gần và duy trì vị thế chiến lược của Trung Quốc trong môi trường cạnh tranh hiện đại. Và để tiếp tục theo dõi những phân tích sâu hơn về các hệ thống vũ khí tiên tiến như HQ-19, hãy đừng quên đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để luôn cập nhật những góc nhìn quân sự mới nhất và chính xác nhất.